Tôi là một kẻ bỏ ra từ đống xác chết, vốn dĩ định ẩn giấu thân phận một cách khiêm tốn để có thể sống cuộc đời của một người bình thường. Ngờ đâu một đám người không biết điều lại tìm đến tận cửa, và tôi sẽ cho bọn họ biết thế nào là một lễ thất tịch cần kề với cái chất nhất. Trần lão, ông có ý gì đây? Con gái tôi mới có 3 tuổi, ông là một người già 78 tuổi rồi mà lại muốn thi đấu y thuật với nó sao? Ông không thấy nực cười sao? Cục trưởng Giang, y thuật không phân biệt tuổi tác. Nếu lệnh Thiên Kim đã dám tự xưng là thần y thì nên có dũng khí để tiếp nhận thử thách. Hay là ông cũng biết con bé là kẻ lừa đảo nên mới không dám ứng chiến? Ngay lúc đó, một giọng nói mềm mại, non nớt vang lên từ trong sân. Mèo mả gà đồng nào cũng tìm đến gây sự. Thật sự coi thường Nhuyễn Nhuyễn quá rồi đấy. Cục trưởng Giang, chiến thư của lão hủ đã đưa ra rồi. Lệnh Thiên Kim có dám ứng chiến không? Ánh mắt của Nhuyễn Nhuyễn bỗng dừng lại ở trước ngực của Trần lão. Chỉ thấy ở đó xuất hiện một luồng khí đen nhỏ. Luồng khí đó không ngừng nuốt chửng tinh khí thần trên người đàn ông. Khí trên người ông nội rất cứng. Trước ngực còn có một nút thắt lớn chặn ở trong lòng. Ông nội, có phải có một người rất quan trọng đã bị bệnh tật mang đi rồi không? Nên ông mới không tin vào thần y. Sắc mặt của Trần lão lập tức trở nên trắng bệch. Sao cháu biết được? Con trai tôi đã mất vì bệnh nan y từ 20 năm trước. Lúc đó tôi đã dùng đủ mọi cách, bao gồm cả những cái gọi là bí phương thần y. Kết quả những người đó đều là kẻ lừa đảo. Nên tôi không tin cháu. Tôi phải tận mắt xem cháu thực sự có bản lĩnh hay lại là một kẻ lừa đảo nữa. Nhuyễn Nhuyễn hiểu rồi thưa bố. Nhuyễn Nhuyễn muốn thi đấu với ông nội một phen. Sư phụ đã nói, người làm thầy thuốc phải có cốt cách của thầy thuốc. Người khác không tin thì phải dùng bản lĩnh để chứng minh cho người đó thấy. Sau đó Nhuyễn Nhuyễn quay đầu nhìn về phía Trần lão. Trần lão, con gái tôi đồng ý lời khiêu chiến của ông. Nhưng nếu con gái tôi thắng, ông phải công khai xin lỗi nó và thừa nhận là ông đã sai. Được chứ, nhưng nếu con bé thua thì phải công khai thừa nhận mình là kẻ lừa đảo và rút khỏi giới y học. Ông Trần, chờ một chút. Nhuyễn Nhuyễn còn có một điều kiện. Nếu ông nội thua thì phải để Nhuyễn Nhuyễn chữa bệnh cho ông. Đứa trẻ này vậy mà lại đưa ra điều kiện như thế này. Không cần tiền, không cần danh, mà lại muốn chữa bệnh cho mình. Được thôi, tôi đồng ý với cháu, nhưng với tiền đề là cháu phải thắng được. Vậy thì quyết định như thế nhé. Người đâu? Đi liên lạc với bệnh viện quân y khu, sắp xếp địa điểm thi đấu. Đã muốn thi đấu thì phải để cho mọi người đều thấy được. 3 ngày sau, trận thi đấu đầu tiên sẽ diễn ra tại đại hội đường bệnh viện quân y khu. Nhuyễn Nhuyễn, con thật sự muốn thi đấu với ông ấy sao? Tất nhiên rồi, xử lý ông ấy cũng đơn giản như xử lý một con kiến nhỏ thôi ạ. Thời gian trôi nhanh, đã đến 3 ngày sau. Lúc này đại hội đường bệnh viện quân y khu đã chật kín người. Nghe nói gì chưa? Trần lão sắp thi thố y thuật với một đứa bé 3 tuổi đấy. Tôi cũng nghe nói rồi. Đây chẳng phải là chuyện đùa sao? 3 tuổi thì có thể hiểu được cái gì chứ? Nhuyễn Nhuyễn, con có lo lắng không? Con không lo lắng đâu ạ. Bố ơi, sư phụ đã từng nói người làm thầy thuốc tâm phải tĩnh. Tâm không tĩnh thì nhìn không rõ bệnh khí đâu ạ. Bố tin con. Nội dung trận thi đấu đầu tiên hôm nay là vọng, văn, vấn, thiết. Chúng tôi đã chuẩn bị mời bệnh nhân có bệnh tình phức tạp. Bệnh án của họ đã được niêm phong. Hai bên cần thực hiện khi không sử dụng bất kỳ thiết bị y tế hiện đại nào, chỉ dựa vào các phương pháp vọng, văn, vấn, thiết của đông y cổ truyền để chẩn đoán bệnh trạng của 10 bệnh nhân này. Sau khi kết thúc chẩn đoán, chúng tôi sẽ công khai bệnh án. Người có tỷ lệ chính xác cao hơn sẽ giành chiến thắng. Trần lão, mời ông trước. Trần lão đứng dậy, đi đến trước mặt bệnh nhân bắt đầu thăm khám. Không hổ danh là Trần lão, thế này mới gọi là chuyên nghiệp. Đúng vậy, từng bước một đều vô cùng tỉ mỉ. Đây mới thực sự là đại sư đông y chứ. Sau đúng 2 tiếng đồng hồ, Tiền lão quay về chỗ ngồi của mình, đưa bản chẩn đoán dày cộp cho viện trưởng. Đây là bản chẩn đoán. Viện trưởng nhìn bản chẩn đoán. Tiền lão của không hổ danh là quốc thủ. Bản chẩn đoán này viết rất chi tiết và chuyên nghiệp. Giờ thì đến lượt tiểu tiên sinh này rồi. Các chú các cô ơi, mọi người xếp thành hàng đứng ngay ngắn nhé. Nhuyễn Nhuyễn muốn xem khí của mọi người. Nhuyễn Nhuyễn đi đến trước mặt 3 bệnh nhân bắt đầu quan sát. Ngay sau đó liền triệu hồi thú cưng của mình, bắt đầu màn trình diễn đầy ma mị của mấy người bọn họ. Vật vờ mê mẩn lại một đêm. Gà vàng cất tiếng trời hừng sáng, mí mắt sụp xuống tận mang tai. Hôm nay tinh thần phấn chấn lên. Dân đen xua tàn nỗi uất nghẹn trong lòng. Mở giường ra để nằm, đắp tấm vải trắng lên đầu. Đắp tấm vải trắng rồi dâng chén nước mũi cho hắn. Chén trà đầu. Ha ha ha, cái thứ gì thế này? Sau một bản nhạc đưa đám, Nhuyễn Nhuyễn đưa bản chẩn đoán của mình lên. Viện trưởng, con đã viết xong hết rồi đây ạ.
Chỉ 10 phút là xong rồi sao? Tôi thấy con bé rõ ràng là viết bừa thôi. Đây nào phải là chữ viết, đây là vẽ bậy thì có. Viện trưởng nhận lấy bản chẩn đoán. Trên giấy viết 10 dòng chẩn đoán. Mỗi dòng đều ngắn gọn xúc tích. Nhưng vấn đề là thế này thì quá đơn giản rồi. Bản chẩn đoán của Tiền lão viết dòng dã mấy trang giấy. Còn đứa trẻ này chỉ viết đúng 10 dòng chữ. Được rồi, việc chẩn đoán của cả hai bên đã hoàn tất. Bây giờ chúng ta sẽ công bố bệnh án thực tế của bệnh nhân. Để tiến hành đối chiếu, tiếng ông vừa dứt, mọi người đều nín thở chờ đợi kết quả. Viện trưởng lấy 10 bản bệnh án từ trong tập hồ sơ ra. Tỷ lệ chẩn đoán chính xác tổng thể của Tiền lão là 70%. Đạt được tỷ lệ chính xác 70%. Đã là trình độ cấp bậc quốc thủ rồi. Không hổ danh là Tiền lão, quá lợi hại. Đây mới đúng là đại sư Đông y thực thụ. Tuy nhiên, khi viện trưởng vừa cầm bản chẩn đoán của Nhuyễn Nhuyễn lên, đôi bàn tay bỗng nhiên run rẩy. Sao thế? Có phải đứa trẻ đó viết quá vô lý không? Đến chủ nhiệm cũng không xem nổi nữa rồi. Tôi thấy trận thi đấu này có thể kết thúc được rồi. Bệnh nhân thứ nhất, Nhuyễn Nhuyễn chẩn đoán là viêm dạ dày mãn tính, loét dạ dày giai đoạn đầu, thiếu máu nhẹ. Bệnh án thực tế, viêm dạ dày mãn tính, loét dạ dày giai đoạn đầu, thiếu máu nhẹ, tỷ lệ chẩn đoán chính xác là 100%. Cái gì? 100% sao? Chuyện này sao có thể chứ? Tỷ lệ chẩn đoán chính xác cho bệnh nhân thứ hai là 100%. Sau khi viện trưởng đọc xong một lượt, cả hội trường rơi vào bầu không khí tĩnh lặng như chớp. Hiệp một Nhuyễn Nhuyễn thắng, chuyện nhỏ thôi mà. Quá đơn giản với mọi người rồi. Tôi biết hiện giờ mọi người đang rất chấn kinh, cảm thấy thật khó tin. Nhưng tôi muốn nói với mọi người rằng đây không phải là ảo thuật. Đây chính là y thuật thực thụ. Đứa trẻ này sở hữu một năng lực đặc biệt. Cô bé có thể cảm nhận được từ trường sinh học của cơ thể người và sự phân bổ năng lượng. Trong mắt cô bé, trên người mỗi người đều có những luồng khí màu sắc khác nhau. Chỉ cần nhìn qua một cái là biết được bạn bị bệnh ở đâu. Đây là điều mà y học hiện đại không thể nào bì kịp. Trời ơi, đây là thật sao? Nếu là thật, thì đứa trẻ này đúng là thần y rồi. Đây mới đúng là thần y thực thụ. Hiệp thứ hai khi nào thì bắt đầu? Trần lão, ông thực sự vẫn muốn thi tiếp sao? Đương nhiên là phải thi rồi. Hiệp một tôi thua rồi. Nhưng không có nghĩa là tôi chịu thua. Tôi đã hành y hơn 50 năm rồi. Không thể nào ngay cả một đứa trẻ 3 tuổi cũng không so nổi. Hiệp thứ hai tôi nhất định phải thắng lại. Cục trưởng Giang, anh xem con gái mình không có ý kiến gì. Tốt rồi, vậy chúng ta tiếp tục hiệp thứ hai. Nội dung hiệp thứ hai là bốc thuốc. Mau đưa bệnh nhân lên đây. Bệnh nhân này mắc chứng xơ hóa tủy xương hiếm gặp. Đã đến giai đoạn cuối rồi. Chức năng tạo máu của tủy xương hầu như đã mất hoàn toàn. Các cơ quan toàn thân đang suy kiệt. Tây y đã tuyên án chót. Nhiều nhất cũng chỉ còn sống được 3 tháng. Vòng thi thứ hai chính là mời hai bên kê đơn thuốc đông y cho bệnh nhân này để tiến hành điều trị. Một tuần sau chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra toàn diện cho bệnh nhân để xem tình hình phục hồi thế nào. Bên nào có hiệu quả phục hồi tốt hơn sẽ giành chiến thắng. Tôi về chuẩn bị đây. Tôi sẽ lật xem tất cả cổ tịch, tìm ra phương thuốc phù hợp nhất. Tôi không tin là không đấu lại được một đứa bé 3 tuổi. Cô bé 3 tuổi với thuật châm cứu có thể khiến người chết sống lại. Cải từ hoàn sinh là truyền nhân của thần y cổ lực. Vì nghiên cứu ngũ độc thuật mà khiến thần y biển thước phải mất mạng sao? Khí của chú bị hư nhược quá rồi, cần phải đại bổ. Con vừa hay còn một viên thân thối trợn mắt. Hi hi. Viên thân thối trợn mắt gì chứ? Chẳng phải là đang đùa giỡn sao? Hoang đường, viên thân thối trợn mắt này dược tính cực mạnh. Cháu không phải đang chữa bệnh, cháu là đang giết người đấy. Bệnh nhân này vốn dĩ khí huyết đều hư, ngũ tạng đều tổn thương. Cháu dùng thuốc mạnh như vậy, cơ thể ông ấy căn bản không chịu đựng nổi. Nhẹ thì thất khiếu chảy máu, nặng thì sẽ chết ngay tại chỗ. Cháu làm vậy là coi rẻ mạng người. Đúng vậy, hơn nữa còn không có dược liệu khác hỗ trợ. Thế này làm sao được? Tôi thấy đứa bé này căn bản không hiểu y thuật, chỉ là viết bừa thôi. Vòng đầu tiên con bé thắng, có lẽ thật sự là do may mắn. Nhuyễn Nhuyễn, con chắc chắn phương thuốc này không có vấn đề gì chứ? Bố ơi, không có vấn đề gì đâu ạ. Mọi người chẳng phải muốn thuốc hỗ trợ sao? Con ở đây còn có hàm tiều bán bộ điên, cộng thêm hạt đỉnh hồng thượng hạng, đảm bảo uống vào là xong đời luôn. Trần lão, con gái tôi đã nói rồi, phương thuốc này không có vấn đề gì. Tôi tin con bé. Mọi người đang đem mạng sống của bệnh nhân ra làm trò đùa. Tôi tuyệt đối không đồng ý.
Ngay lúc này, Trương Kiến Quốc trên xe lăn đột nhiên lên tiếng. Tôi đồng ý, dù sao tôi cũng chẳng sống được bao lâu nữa. Thay vì chờ chết, chi bằng đánh cược một phen. Cô bé, nếu cháu có thể cứu được chú, mạng này của chú thuộc về cháu. Chú ơi, Nhuyễn Nhuyễn sẽ cứu chú mà. Sư phụ nói người làm thầy thuốc phải có trách nhiệm với đơn thuốc của mình. Thuốc Nhuyễn Nhuyễn kê nhất định sẽ cứu được chú. Nếu bản thân bệnh nhân đã đồng ý, thì chúng ta cứ theo quy tắc mà làm. Hai phương pháp lần lượt áp dụng cho hai bệnh nhân có bệnh tình giống nhau. Sau một tuần sẽ xem tình hình hồi phục. Nhưng đơn thuốc của cô bé họ Giang bắt buộc phải do tôi đích thân giám sát việc dùng thuốc. Nếu xảy ra bất kỳ sự cố ngoài ý muốn nào, lập tức dừng thuốc để cấp cứu. Được thôi. Nhuyễn Nhuyễn không có ý kiến ạ. Cứ như vậy, cuộc tỷ thí thứ 2 chính thức bắt đầu. 7 ngày sau, đã đến ngày công bố kết quả. Thưa các vị, một tuần điều trị đã kết thúc. Bây giờ tôi xin công bố tình hình hồi phục của hai bệnh nhân. Lý Quốc Cường sử dụng đơn thuốc của Trần Lão để điều trị. Sau điều trị bệnh tình đã ổn định, các chỉ số máu đã có chuyển biến tốt. Đây đã là kết quả tốt nhất rồi. Trương Kiến Quốc sử dụng đơn thuốc của Giang Nhuyễn Nhuyễn điều trị. Hiện tại các chỉ số đã hồi phục về mức bình thường. Bệnh nhân hiện đã có thể xuống giường đi lại. Xuống giường đi lại? Chuyện này làm sao có thể chứ? Sơ hóa tủy xương giai đoạn cuối mà lại có thể xuống giường đi lại sao? Hãy xuất hiện đi, bảo bối nhỏ của tôi. Ngay lúc này, Trương Kiến Quốc dưới sự dìu dắt của y tá từ từ bước vào trong. Tiểu thần y, cảm ơn cháu đã cứu mạng chú. Chú ơi, không cần cảm ơn đâu ạ. Đây là điều Nhuyễn Nhuyễn nên làm mà. Sư phụ nói người làm thầy thuốc chính là phải cứu người. Ta dùng 36 vị thuốc mới chỉ giúp bệnh nhân ổn định bệnh tình. Mà đứa trẻ 3 tuổi này chỉ dùng 3 vị thuốc đã tạo nên kỳ tích. Chẳng lẽ y đạo mà ta dốc hết cả đời để kiên trì thật sự đã sai rồi sao? Cuộc tỷ thí thứ 2, Trần Lão tiên sinh có hiệu quả điều trị tốt, bệnh tình ổn định. Bé Giang Nhuyễn Nhuyễn có hiệu quả điều trị vượt bậc, tạo nên kỳ tích y khoa. Vòng thứ 2, Giang Nhuyễn Nhuyễn thắng. Tôi muốn thực hiện vòng thi đấu thứ 3. Lần này tôi không tìm bệnh nhân khác nữa. Tôi muốn để Nhuyễn Nhuyễn chẩn đoán cho tôi. Tôi muốn con bé không cần sử dụng bất kỳ thiết bị y tế hiện đại nào, mà chẩn đoán ra toàn bộ bệnh trạng trên người tôi. Nếu con bé làm được, tôi sẵn sàng quỳ xuống nhận lỗi trước mặt mọi người và bái con bé làm thầy. Từ nay về sau, Trần Mỗ tôi sẽ là đệ tử của con bé. Ông nội, ông thực sự muốn để Nhuyễn Nhuyễn xem sao? Đúng vậy, nếu cháu có thể nhìn ra thì ông sẽ nhận thua. Nếu không nhìn ra được, thì chứng tỏ y thuật của cháu vẫn chưa đủ tốt đâu. Vậy Nhuyễn Nhuyễn sẽ xem cho ông. Ông nội, tinh thần của ông sắp tan biến rồi. Nghiêm trọng nhất là trong đầu có một thứ xấu xa đang lớn dần. Nó vẫn đang cử động, nó đã ăn sạch tinh thần của ông nội rồi. Lập tức kiểm tra tổng quát cho Trần Lão. Nửa tiếng sau, một y tá vội vàng chạy đến hiện trường. Trần Lão bị khuyết tật tim bẩm sinh, hở van động mạch chủ, xơ gan giai đoạn cuối kèm theo nhiều khối u, phổi bị vôi hóa, chức năng hô hấp bị tổn thương nghiêm trọng, khối u ác tính trong não đã chèn ép vào trung khu thần kinh. Trời ơi, 4 loại bệnh nan y. Không ngờ Trần Lão lại bệnh nặng đến thế. Ông ấy đã trụ đến tận bây giờ bằng cách nào vậy? Cô bé, cháu thắng ông rồi. Nhuyễn Nhuyễn có thể chữa khỏi cho ông mà. Trên đời này không có bệnh nào là không chữa được, chỉ có tìm không đúng phương pháp thôi. Bệnh của ông nội tuy rất nặng, nhưng Nhuyễn Nhuyễn có cách. Cháu thực sự có thể cứu ông sao? Nhưng mà ông nội phải đồng ý với Nhuyễn Nhuyễn một điều kiện. Điều kiện gì cháu cứ nói đi. Chỉ cần cứu được ông, bảo ông làm gì cũng được. Ông nội phải hứa với Nhuyễn Nhuyễn, từ nay về sau phải luôn vui vẻ, không được lúc nào cũng ngủ rũ cho mày nữa. Sư phụ từng nói, tâm bệnh phải dùng tâm dược để chữa. Trong lòng ông nội có một nút thắt rất lớn. Nếu không gỡ bỏ nút thắt này, thì bệnh sẽ không khỏi được đâu. Ông đồng ý với cháu. Trần Kế Thế tôi đã hành y hơn 50 năm, tự cho rằng y thuật của mình đã thông thần. Hôm nay cuối cùng mới hiểu đạo lý thiên ngoại hữu thiên, nhân ngoại hữu nhân. Tôi biết mình chẳng còn sống được bao lâu nữa, nhưng tôi vẫn muốn cầu xin cháu nhận tôi làm đồ đệ. Không phải để cháu cứu mạng tôi, mà tôi chỉ muốn trong những ngày cuối đời được học hỏi về y đạo thực thụ. Dù chỉ học được chút ít bề nổi, tôi cũng không uổng phí kiếp này. Ông đứng lên trước đã. Sư phụ nói người làm thầy thuốc phải có sự kế thừa. Ông nội muốn học thì Nhuyễn Nhuyễn sẽ dạy, nhưng ông phải hứa với Nhuyễn Nhuyễn là phải trị bệnh cho tốt, không được giấu giếm bệnh tình nữa đâu nhé. Kể từ hôm nay, Trần Kế Thế tôi chính là đồ đệ của Nhuyễn Nhuyễn nhà cháu rồi. Vậy giờ chúng ta bắt đầu trị bệnh thôi. Nhưng mà 4 căn bệnh này của tôi thật sự còn cứu được sao? Có chứ à, sư phụ từng nói, chỉ cần thần khí vẫn còn thì người vẫn cứu được. Thần khí của ông tuy rất yếu,
nhưng vẫn chưa tan biến, nên vẫn có thể cứu. Tiếp đó, Nhuyễn Nhuyễn dùng ngân chấm sắc thần nhập hóa, đâm vào mấy huyệt đạo của ông lão họ Trần. Nửa tiếng sau, Trần lão lại một lần nữa hồng hào rạng rỡ. Làm thế nào mà được như vậy? Nhuyễn Nhuyễn chỉ là giúp ông thông lại khí số bị tắc nghẽn thôi, để chính khí trong cơ thể có thể lưu thông. Tin tức Trần lão bái sư giống như một quả bom hạng nặng, làm chấn động giới y học kinh thành. Ngay chiều hôm đó, phòng họp bệnh viện Hiệp Hòa đã chật kín người. Chuyện Trần lão bái sư các vị đều nghe rồi chứ? Ban đầu tôi còn tưởng là tin đồn, nhưng sau đó tôi đã đích thân gọi điện cho Trần lão, xác nhận việc có thể khiến ông ấy cúi đầu bái sư. Đứa trẻ 3 tuổi đó rốt cuộc lợi hại đến mức nào? Tôi gọi mọi người đến hôm nay là muốn bàn bạc một chuyện. Chúng ta có nên đi bái kiến vị tiểu thần y này không? Phải đi chứ, nếu chúng ta học được y thuật của cô bé, dù chỉ là chút ít bề nổi thôi, sẽ là một đóng góp to lớn cho toàn bộ giới y học. Thế này đi, bệnh viện Hiệp Hòa chúng ta sẽ liên kết với Viện Nghiên cứu Đông y, cùng với quân y phía dưới viết kiến nghị gửi lên quân khu, thỉnh cầu thành lập một nhóm nghiên cứu chuyên biệt để nghiên cứu hệ thống y thuật của vị tiểu thần y này. Cứ như vậy, một bức thư thỉnh cầu ngay trong đêm đó đã được gửi đến Bộ Y tế Quân ủy. Thưa các vị, về y thuật của đồng chí Nhuyễn Nhuyễn, chúng ta đã có được sự nhận thức đầy đủ. Hiện tại giới y học đã cùng ký tên, thỉnh cầu chúng ta thành lập một cơ quan nghiên cứu chuyên biệt. Tôi cho rằng đây là một cơ hội rất tốt. Chúng ta không chỉ phải thành lập cơ quan nghiên cứu, mà còn phải kế thừa và truyền bá lại y thuật này, để mang lại phúc lợi cho toàn quân cũng như nhân dân cả nước. Trước viện trưởng viện nghiên cứu, tôi đề cử giáo sư Ngô Trấn Vũ. Ông ấy từng theo sát Nhuyễn Nhuyễn trải qua thực tiễn ở biên giới Tây Nam, nên có sự hiểu biết nhất định về y thuật của con bé. Hơn nữa bản thân ông ấy cũng là chuyên gia đầu ngành về virus học, có đủ năng lực học thuật. Còn về phần đồng chí Nhuyễn Nhuyễn, chúng ta sẽ mời con bé làm viện trưởng danh dự trọn đời của viện nghiên cứu, nhưng không sắp xếp công việc cụ thể, chỉ nhờ con bé chỉ dẫn khi cần thiết. Dù sao Nhuyễn Nhuyễn vẫn còn là một đứa trẻ, không thể để con bé quá mệt mỏi. Tôi đồng ý, tôi đồng ý, tôi đồng ý, tôi đồng ý. Tôi tuyên bố soạn thảo văn bản chính thức ngay trong đêm. Sáng sớm ngày hôm sau, khi Ngô Trấn Vũ nhận được thông báo, cả người sững sờ tại chỗ. Tôi làm viện trưởng sao? Đúng vậy, thưa giáo sư Ngô, đây là quyết định của quân ủy. Hy vọng ông có thể tiếp nhận sự bổ nhiệm. Tất nhiên là nhận rồi, đây là vinh hạnh của tôi. Còn về phía Nhuyễn Nhuyễn, cũng đã nhận được thư mời chính thức. Nhuyễn Nhuyễn, con có biết điều này có nghĩa là gì không? Nghĩa là phải dạy người khác chữa bệnh à? Đại khái là vậy. Vậy Nhuyễn Nhuyễn đồng ý ạ? Sư phụ từng nói, y thuật cần phải được truyền thừa, không được giấu giếm ạ. Nhưng bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn có một điều kiện. Điều kiện gì thế? Nhuyễn Nhuyễn không cần tiền lương đâu. Sư phụ nói người thầy thuốc không được tham tiền. Với lại Nhuyễn Nhuyễn muốn họ phải hứa, sau khi học y thuật chỉ được dùng để cứu người, không được làm việc xấu.